Chào mừng tất cả các bạn đã đến với kênh IT Cloud. Trong video này, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để tải và cài đặt cái phần mềm Cisco Packet Tracer một cách nhanh chóng và tiện lợi, cũng như là một số cái cài đặt cần thiết để chuẩn bị cho cái quá trình học tập mạng cơ bản sắp tới. Thì cái video này chính là cái video đầu tiên trong hàng loạt cái video hướng dẫn về mạng cơ bản. Nếu bạn nào có quan tâm thì có thể đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi những video hữu ích sắp tới. Bây giờ thì hãy cùng mình bắt đầu nhé. Ok, thì đây chính là cái máy tính của mình ha. Thì đầu tiên để tải phần mềm thì các bạn sử dụng một cái trình duyệt bất kỳ, truy cập vào đường link như của mình ha. Đường link này thì mình sẽ để ở phần miêu tả cho các bạn. Máy của mình thì đang hiện tại sử dụng bản Windows 64 bit cho nên mình sẽ chọn dòng thứ hai. Thì quá trình tải về sẽ diễn ra ngay lập tức thôi. Để tránh mất thời gian của các bạn thì mình đã tải sẵn một cái file ở đây rồi. Thì sau khi tải về thì các bạn có thể mở lên để tiến hành cài đặt luôn. Rồi mình sẽ đóng cái trình duyệt đi ha. Đây chính là cái trình cài đặt của phần mềm. Thì cũng đơn giản thôi, các bạn cứ làm theo hướng dẫn là được. Rồi, bước này để giữ nguyên đi ha. Ok, quá trình cài đặt đã thành công. Bây giờ thì phần mềm đã xong rồi, bạn có thể nhấn phím liệt để xem trước nha. Mình sẽ hướng dẫn tiếp tục. Đây, yes. Rồi, thì đây chính là cái giao diện phần mềm của Cisco Packet Tracer. Thì phần mềm thì nó sẽ đòi hỏi các bạn sử dụng một cái tài khoản đã được đăng ký để đăng nhập. Nhưng mà nếu như các bạn không muốn đăng nhập vào phần mềm thì mình sẽ hướng dẫn các bạn một cách khác. Đây, trường hợp bạn không muốn đăng nhập thì phần mềm nó sẽ thoát và nó không cho bạn sử dụng, thì mình sẽ có một cách khác. Thì đầu tiên thì các bạn sẽ nhấn tổ hợp phím cho mình là Windows với cộng R nhé, để mở cái hộp thoại Run. Các bạn gõ cho mình cái từ khóa là wf.msc. Đây đây chính là cái từ khóa của mình, wf.msc. Ok. Rồi, thì sau khi các bạn enter hoặc nhấn ok nó sẽ hiện lên được cái phần giao diện Windows Defender. Thì đây chính là cái nơi mà quản lý những cái chính sách tường lửa của cái máy tính hệ điều hành Windows. Thì nhiệm vụ của mình là sẽ thêm một cái rule ở phần outbound để chặn cái việc sử dụng mạng của phần mềm. Thì từ đó thì sẽ không cần phải đăng nhập. Rồi các bạn sẽ làm theo hướng dẫn ha. Đầu tiên là bạn chuột phải chọn new rule nè, ở đây là program, cứ đem cạnh nha, chọn net. Phần này deep program path, tức là đường dẫn của cái phần mềm. Thì cái cách đơn giản nhất để các bạn lấy thì các bạn sẽ tìm kiếm cái đây Cisco Packet Tracer. Thì đây nó có cái phần là open file location, open file location này. Rồi các bạn tiếp tục chuột phải lên nó, rồi open file location lần 2. Thì đây chính là cái đường dẫn, các bạn copy cái đường dẫn này ha, copy. Ok, ngoài đóng này luôn đi cũng được. Rồi quay lại cái dispatch program nè. Rồi các bạn chọn là route nè, các bạn nhấn lên cái phần phía trên này, các bạn dán vào cái đường dẫn hồi nãy copy đấy, rồi enter. Đấy, và chọn cái Packet Tracer application 83B này, cái file exe á. Rồi chọn ok là xong. Thì đây là cách đơn giản nhất để lấy. Rồi net, các bạn chọn block nha, block connection. Net. Ok, để mặc định. Phần này thì các bạn đặt tên gì cũng được, không quan trọng lắm. Hay bây giờ mình đặt cái ví dụ như là bỏ qua đăng nhập đi, bỏ qua đăng nhập. Rồi finish là xong. Thì sau khi finish thì các bạn có được cái icon giống vậy. Bây giờ các bạn có thể đóng này đi luôn này. Rồi quay lại trở lại phần mềm Cisco Packet Tracer của mình. Đấy.
Rồi thì bây giờ hoàn toàn các bạn có thể sử dụng được phần mềm một cách bình thường, không cần phải đăng nhập và sử dụng cái chế độ là chế độ khách. Mình không có đăng nhập bất kỳ cái tài khoản nào vào đây hết. Rồi bên phía bên dưới này thì sẽ là chứa những cái thiết bị này. Rồi đây, thiết bị như PC nè, laptop nè. Rồi thì những bài phía sau thì mình sẽ đi chuyên sâu vào cái cách sử dụng, cũng như là mô phỏng lại một cái mạng để mình học tập. Và tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một số cái tùy chỉnh đi ha, một số cái tùy chỉnh thường sử dụng. Thì mình vào cái option nè, reference nè, hoặc Ctrl R ha. Rồi vào đây thì có một số cái tùy chỉnh mình thường sử dụng đối với cái phần mềm này. Ví dụ như ở phần phông thì mình thấy cái phông mặc định của phần mềm nó hơi bé, cho nên mình sẽ chỉnh cho nó lớn lên xíu. Giờ mình sẽ chỉnh là khoảng 12 nè, phần 12 luôn. Ok, 12. Rồi các bạn có thể bấm apply để xem thay đổi ha. Đây, phần này cái phông nó sẽ lớn hơn và dễ quan sát hơn. Rồi tiếp theo về cái tab đầu tiên là cái tab interface nè. Interface nè, mình sẽ ví dụ một trường hợp đây ha. Nếu như các bạn mà muốn hiển thị tất cả những cái nhãn của cái interface đó, các bạn sẽ chọn cái phần này đi. Đây. Là xong. Ok. Đây. Sẽ kết nối thử. Rồi. Thì đây chính là cái phần nhãn của cái interface mặc định. Nếu như bạn không bật cái đó thì nó sẽ không hiển thị lên cho bạn như thế này đâu. Đây mình thử lại ha. Rồi bỏ cái này. Đấy là nó sẽ bị tắt nè. Mình sẽ bật cái phần one way show lên để dễ dàng quan sát. Rồi ok. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video của IT Cloud. Nếu thấy video này hữu ích thì hãy like và share cho bạn bè, và đừng quên subscribe để không bỏ lỡ những video hữu ích khác trong tương lai. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.